Thưa cô có phiền nhắc lại lời vừa rồi một lần nữa không? Được, nhưng... Mời cô, tuyệt đối đừng nói cho ai biết. Tôi hiểu, giờ chúng ta bắt đầu được chưa? Mọi chuyện bắt đầu từ một cuộc điện thoại. Anh ấy nói dạo này thường mơ thấy đứng trước cửa một địa hạ thất. Nhưng nhà anh ấy vốn dĩ không hề có địa hạ thất. Hello chị ơi, em sợ quá. Có chuyện gì vậy Tiểu Nhiễm? Em lại gặp ác mộng sao? Giấc mơ. Là giấc mơ đó, địa hạ thất. Tuyệt đối đừng mở cửa. Tiểu Nhiễm, hello. Kể từ cuộc gọi đó, tôi không bao giờ gặp lại anh ấy nữa. Đúng vậy, anh ấy đã mất tích. Vậy nên cô tìm tôi để thử xem sao. Bạch Y Sinh, tôi cũng mơ thấy giấc mơ y hệt vậy. Ngay ngày hôm qua. Chuyện này là sao chứ? Cơ thể không chịu nghe lời nữa rồi. Tôi có thể cảm nhận rõ ràng phản hồi từ mọi bộ phận trên cơ thể, nhưng duy chỉ có cơ thể là không thể điều khiển được. Cho đến khi tôi từng bước đi xuống cầu thang, lại phát hiện một cánh cửa màu xám khảm sâu vào trong bức tường. Là tân nhân sao? Đừng hỏi mấy câu ngu ngốc đó. Một tân nhân thú vị xuất hiện ở đây mà vẫn bình tĩnh vậy sao? Đây là nơi nào? Loại câu hỏi này cậu đừng hỏi nữa. Hỏi rồi chúng tôi cũng chẳng trả lời được đâu. Cậu chỉ cần biết là phải tìm ra manh mối, hoàn thành nhiệm vụ, sau đó cố gắng hết sức để sống sót. Chẳng lẽ nơi này chính là mộng chung thế giới mà Hồ Ngạn đã nhắc tới? Tân nhân nếu heo ở thế giới này sẽ bị mạt trừ khỏi hiện thực thế giới. Cậu không sợ sao? Nói chính xác thì là mất tích. Một tân nhân thú vị. Nếu cậu có thể sống sót qua lần này, hy vọng cậu không ngại kết bạn. Cậu đang đợi người à? Sao anh biết nhiệm vụ vẫn chưa bắt đầu? Chắc là vẫn còn người chưa đến. Ra đi, an toàn rồi. Chỉ đợi mỗi cậu thôi đấy. Đây là người tôi quen từ trước, vừa mới gặp trên đường xong. Tôi thay cậu ấy đến thám thính. Vật dẫn đường chính là cây dù này. Nếu mọi người đã đông đủ rồi, nhiệm vụ chắc sắp bắt đầu rồi. Mọi người chuẩn bị sẵn sàng đi. Cố gắng đừng hành động riêng lẻ. Để các vị khách đợi lâu rồi. Thành thật xin lỗi vì thời tiết đã làm trễ nải mọi người. Mau lên xe thôi, trời xấu đường khó đi. Chúng ta tranh thủ thời gian nào. Anh bạn, hai ta ngồi chung nhé. Được, nhưng tôi không quen ngồi bên trong. Nhưng tôi có thể ngồi nép vào một chút. Anh nói xem rốt cuộc tình hình của chúng ta là sao? Sao đang ngủ mà lại lạc đến tận đây thế này? Tại sao nếu ra đi ở đây, cả nhà sẽ bị treo ngược, rồi bay màu vì xi dâu? Thế sao tôi thấy anh chẳng có vẻ gì là sợ hãi vậy? Vì tôi là trẻ mồ côi. Vãi, chuyện gì thế này? Hình như xe đâm trúng cái gì đó rồi. Xuống xem thử trước đã. Rất xin lỗi các vị hành khách. Xem ra chuyến đi hôm nay hỏng bét rồi. Cũng may là không ai bị thương. Thế tiếp theo chúng ta phải làm gì đây? Không thể cứ đứng đây chịu trận dưới mưa được. Hay là thế này đi, tôi biết trong rừng kia có một căn biệt thự. Các vị cứ đến đó trú mưa trước. Tôi sẽ dẫn vài người đi tìm xe. Tìm được rồi sẽ quay lại đón mọi người. Tôi vẫn cảm nhận ra nơi này có gì đó không ổn. Nhưng những người xung quanh lại cứ thế đi tiếp, đều lần lượt tiến vào khu rừng. Bất đắc dĩ tôi cũng đành phải đi theo đội ngũ. Nào hay biết nguy hiểm thực sự đang âm thầm ập đến. Mọi người nhanh chân lên chút. Chú ý dưới chân. Sắp đến nơi rồi. Bụi bặm kinh khủng quá. Bên trong này thật sự có người ở sao? Không muốn ở thì có thể ra ngoài. Ở đây không ai chiều chuộng cô đâu. Không ngờ ở đây vẫn còn điện. Mọi người cứ xem xét xung quanh trước đi. Đi cùng nhau, đừng tách lẻ. Thức ăn rất đầy đủ, trông còn rất tươi, cứ như mới được bỏ vào không lâu vậy. Ở đây có nước sạch chảy ra. Chúng ta sẽ không bị hẻo vì khát.
Ngay sau đó, chúng tôi lại phát hiện trong phòng kho có những chồng gỗ củi được xếp gọn. Tầng 2 là nơi để ở, một phòng bếp, một phòng sách, còn có 2 phòng ngủ nhỏ. Mà cuối hành lang lại có một căn phòng bị khóa. Cầu thang lên tầng 3 cũng bị cửa sắt khóa chặt. Sơ bộ kết cấu biệt thự là như vậy. Chúng ta xuống lầu ăn tối trước đã. Ăn tối xong mọi người cãi nhau chuyện chỗ ở. Cuối cùng mấy người họ giải tán trong bực bội. Cô gái, người phụ nữ và nam ban viên chọn lên lầu trốn. Còn tôi, phi tử, chàng hán và trung niên nhân thì ngủ lại phòng khách. Đúng là lỗ ngu. 4 người chúng ta thì không cần cầu kỳ thế. Tôi có cái đồng hồ bỏ túi đây. Giờ chắc tầm 10 giờ tối. 4 người chúng ta mỗi người gác 2 tiếng. Vừa vặn đến 6 giờ sáng trời sáng. Như vậy ai cũng được nghỉ ngơi đầy đủ. Cậu có gì muốn nói sao? Nếu cậu đã thoát khỏi đây, tại sao còn quay lại? Tôi chỉ tạm thời thoát ra thôi, không có nghĩa là đã chấm dứt. Đúng rồi, dù cậu bị thương nặng thế nào ở đây, khi về lại hiện thực thế giới, mọi thứ sẽ lại vẹn nguyên. Vậy làm sao mới chấm dứt hoàn toàn ác mộng này? Đừng hỏi mấy câu ngu ngốc đó. Cậu đâu phải tân nhân. Được rồi, muộn quá rồi. Tôi sẽ thủ dạ trước. Các cậu nghỉ sớm đi. Chàng hán bê tấm đệm ngồi cạnh lò sưởi. Trong suốt 2 tiếng đó, tôi vẫn luôn giữ tỉnh táo. Nhưng may mắn là ngoại trừ tiếng củi cháy, chẳng có chuyện gì xảy ra cả. Đến giờ rồi. Bắt đầu thủ dạ lúc 0 giờ. Đêm càng về khuya thì tỷ lệ xảy ra những chuyện đó càng cao. Có biến thì gọi to để đánh thức bọn tôi. Những chuyện đó là chuyện gì? Linh dị sự kiện. Sau cuộc trao đổi ngắn, chàng hán nằm xuống chiếc ghế sofa trước đó của tôi. Còn tôi thì ngồi bên cạnh lò sưởi, đảm nhận trách nhiệm thủ dạ. Thời gian trôi qua rất nhanh, ngoại trừ tiếng ngáy thỉnh thoảng của phi tử, gần như không có bất kỳ âm thanh nào. Sau khi đánh thức trung niên nhân, không quá lo lắng, tôi liền đi ngủ. Còn trung niên nhân cầm lấy chai nước khoáng. Sau khi nhấp vài ngụm nước, tiến về phía lò sưởi. Kinh nghiệm của trung niên nhân không phong phú bằng chàng hán và noãn tỷ, nhưng cũng từng may mắn thoát khỏi cửa tử một lần, nên ông ấy biết rất rõ những gì chàng hán gọi là linh dị có nghĩa là gì, càng hiểu rõ sự đáng sợ của chúng. Và cũng giống như dự đoán của tôi, từ khi bắt đầu ca thủ dạ, trung niên nhân vẫn luôn tập trung, luôn cảnh giác trước những điều không hay có thể xảy ra. 2 tiếng sắp trôi qua rồi, ca trực của ông ấy cũng sắp kết thúc. Ông ấy chậm rãi đứng dậy, quay đầu nhìn về phía cửa sổ. Qua khe hở giữa tấm rèm, có vẻ như bầu trời ngoài kia cũng đã hơi hửng sáng. Nhưng ngay khi ông ấy đang vận động tay chân, chuẩn bị đi đánh thức phi tử cho ca tiếp theo, một cơn buồn tiểu bỗng nhiên ập đến, thậm chí khiến ông ấy có chút không kịp trở tay. Chắc là do uống nhiều nước quá rồi. Ông ấy đẩy gọng kính, chuẩn bị đi gọi phi tử. Nhưng ông ấy vừa quay đầu lại, đã thấy phi tử tỉnh dậy từ lúc nào, hơn nữa còn đã đứng ngay bên cạnh ông ấy. Cậu béo này cũng cảnh giác gớm. Trung niên nhân thầm nhủ trong lòng, sau đó vẫy tay ra hiệu với phi tử, rồi đi về phía nhà vệ sinh. Ai đó? Là tôi. Lần sau tới thì lên tiếng một tiếng nhé. Đừng có đột ngột xuất hiện sau lưng tôi như vậy. Phi tử đâu rồi? Anh chàng béo đó đi đâu rồi? Anh ta bị vặn gãy cổ một cách đột ngột và mạnh bạo. Chắc hẳn còn bị kinh hãi tột độ nữa. Thời gian đăng xuất vào khoảng trong vòng 3 tiếng. Nghĩa là vào khoảng từ 2 giờ đến 5 giờ sáng. Anh ấy sao lại hẹo chứ? Hay là tại anh ấy đã đi vào nhà vệ sinh tầng 1? Chắc là không đâu. Hầu như ai cũng từng đi vệ sinh rồi mà. Nếu có chuyện thì không chỉ mỗi anh ta bị đâu. Có lẽ là theo thứ tự trước sau chăng? Cậu nên hiểu rõ, lệ quỷ rất hiếm khi tiễn người đi liên tục trong thời gian ngắn. Quả nhiên là có mấy thứ đó sao? Xem ra dự đoán của tôi là đúng rồi. Đã có người đăng xuất.
Vậy thì chứng tỏ căn biệt thự này chính là điểm đến của chúng ta. Sự xuất hiện của chiếc xe đó chỉ là để đưa chúng ta tới đây thôi. Căn biệt thự này có vấn đề. Bị khóa rồi. Xem ra đây chính là địa điểm nhiệm vụ rồi, không sai đâu. Nếu đã vậy, mọi người tản ra tìm manh mối đi. Chia 2 người một nhóm cho an toàn. Đây là thứ chúng tôi tìm thấy trong kho. Là xì dâu, ngay sau một đống củi. Tôi còn tìm thấy cái này ở gần đó. Một chiếc ghim cài áo. Chẳng lẽ từng có cô gái nào bị trói ở đó sao? Phía các cậu có phát hiện gì không? Mọi người đi theo tôi qua đây xem. Nhìn cái giá giày này đi. Ở đây chắc hẳn từng có một gia đình 4 người sinh sống. Chủ nhà nam và chủ nhà nữ. Một đứa con gái và một đứa con trai. Điều này cũng khớp với cách bố trí phòng ngủ ở tầng 2. Vừa hay có 3 phòng ngủ. Còn lại phía bên các cậu, có phát hiện thêm gì không? Gia đình này có vẻ đã xảy ra tranh cãi nảy lửa. Chúng tôi đã tìm thấy rất nhiều đĩa vỡ trong thùng rác. Trên đó vẫn còn vết xi dâu. Có vài dấu vết trên tay vịn cầu thang. Chắc là vết cào do móng tay để lại. Đúng rồi, là vết cào. Coi như tầng 1 đã tìm kiếm gần xong rồi. Chúng ta chuẩn bị bữa sáng trước đi. Mọi người cũng đã mệt mỏi cả buổi rồi. Đợi đã, chỗ kia vẫn chưa kiểm tra. Tôi nghĩ chỗ đó chắc chắn có manh mối. Nghe thấy câu nói này, sắc mặt mọi người đều trở nên nặng nề. Khi phân chia phạm 6 tìm kiếm, tất cả đều ngầm hiểu mà tránh né nơi đó. Anh ta nói đúng đấy, nơi đó rất có thể đang giấu manh mối. Dù phải mạo hiểm một chút, nhưng không giải mã được nhiệm vụ thì tất cả đều phải đăng xuất. Vậy ai đi? Nhưng ai đã vào nhà vệ sinh tầng 1 rồi? Chỉ cần bước qua cửa là tính. Nếu đã như vậy, thì ai cũng có khả năng kích hoạt tử vong cấm kỵ. Chúng ta bốc thăm quyết định đi. Như vậy công bằng cho tất cả. Sau khi mọi người nhất trí đồng ý, chúng tôi bắt đầu bốc thăm. Cuối cùng Tráng Hán và Nam Văn Viên đã may mắn được chọn. Nhưng khi 2 người vào nhà vệ sinh, thì phát hiện thi thể trung niên nhân đã không thấy đâu nữa. Tôi tìm thấy trong bồn tắm. Hôm qua vẫn chưa có. Liệu có phải là cô bé bị hành hạ đó không? Cô bé oán khí không tan, hóa thành lệ quỷ. Kẻ tác động vật lý trung niên nhân lúc rạng sáng chính là nó. Có thể là như vậy, nhưng chúng ta vẫn cần thêm bằng chứng. Sau khi ra khỏi nhà vệ sinh, Tráng Hán trở nên yếu thế hẳn đi. Còn tôi cũng hiểu rất rõ, nơi này không hề đơn giản như mọi người tưởng. Sau bữa trưa mọi người cũng dần thả lỏng, bắt đầu tự do hoạt động. Sau khi trò chuyện thêm vài câu, Tráng Hán đi đến bên cửa sổ nhìn ra ngoài. Trời vậy mà lại sầm tối nữa rồi. Không phải sắp mưa đâu, mà là trời tối thật rồi. Để đảm bảo an toàn, chúng ta đi ngủ trước đi. Có một trung niên nhân đã đăng xuất không rõ nguyên nhân ở tầng 1, nên đêm nay mọi người quyết định đều ngủ ở tầng 2. Noãn Tỷ và Kim Tiểu Long đã chọn phòng ngủ chính ở tầng 2 nơi ở đêm qua. Còn Phi Tử thì chọn ở cùng với tôi. Cuối cùng chỉ còn lại Phàn Lập và Tạ Vũ. Cả hai bọn họ đều muốn ở gần Noãn Tỷ. Sau khi bàn bạc thì vẫn chọn Phàn Lập. Mở cửa mau, là tôi đây. Ủa, anh không ngủ trên giường sao? Không, nằm không quen. Ở nhà tôi toàn ngủ sàn thôi. Vậy thì tôi không khách sáo nhé. Phi Tử, ông ở lại trực đêm với tôi. Đây là đồng hồ của gã đó. Ông canh 3 tiếng rồi đổi ca cho tôi. Đêm khuya, Phi Tử tựa trên ghế sofa. Dần dần mí mắt bắt đầu biểu tình. Mặc dù anh biết như vậy là không ổn, nhưng lại là anh không tài nào kiềm chế được. Cuối cùng đầu gục xuống và ngủ như đã đăng xuất. Đến khi anh tỉnh lại lần nữa, căn phòng vẫn tối om như mực. Anh nhìn sang bên cạnh giường. Tạ Vũ trên giường đang cuộn tròn như một cái kén, mà dưới đất cũng đang có một người nằm. Phi Tử cũng không nghĩ ngợi gì nhiều, định quay người tiếp tục trực đêm. Nhưng giây tiếp theo, anh bỗng thấy không nhịn nổi nữa. Chết tiệt,
Uống nhiều nước quá rồi sao? Anh nhìn vào trong phòng. Nhà vệ sinh chỉ cách anh có 5 mét. Lại nghĩ đến chuyện của người trung niên lúc trước. Cuối cùng lý trí đã chiến thắng nỗi sợ. Anh chậm rãi tiến về phía nhà vệ sinh. Nhưng anh vừa đến cửa, ánh mắt xuyên qua lớp kính nhìn vào bên trong. Đột nhiên lộ ra một khe hở. Có chuyện gì vậy? Có chuyện rồi, chắc chắn là đã xảy ra chuyện. Lần này là ai đây? Là gã béo đó sao? Hay là cậu nhân viên văn phòng nhát gan? Hay là bạch y sinh kỳ quái kia? Các người nhìn rõ chưa? Thứ đó trông như thế nào? Thứ đó là đứa con gái trong gia đình 4 người. Sao anh biết? Nó đi đôi giày lười của phụ nữ. Tôi đã thấy trong tủ giày rồi. Xem ra suy luận trước đó của chúng ta không sai. Là do những người khác trong biệt thự đã hành hạ, tác động cô bé. Và giờ hắn quay lại để báo thù. Việc hắn đang xuất chẳng liên quan gì đến chúng ta. Hắn tìm chúng ta làm gì chứ? Ông muốn nói lý lẽ với quỷ sao? Được rồi, bớt lời lại đi. Tôi định qua đó xem thử. Có ai đi cùng tôi không? Sau khi mọi người bàn bạc xong, cuối cùng quyết định cùng đi. Lần này khác với trước đó. Chỉ cần chạm nhẹ hôm nay, cánh cửa đã mở. Đã bị mở ra. Trên người hắn đầy vết xi dâu, trông như bị ai đó dùng roi hay thứ gì tương tự quất vào. Thứ này tìm thấy ở đằng kia. Bên trong toàn là hình cụ. Không lẽ anh ta bị quỷ xử lý đến mức đăng xuất luôn sao? Không, tôi nghĩ là anh ta bị dọa cho đăng xuất trước, sau đó mới bị kéo đến đây để hành hạ. Hành xác, mê mơ. Tôi cũng nghĩ vậy. Khoan đã, đôi giày này không đúng. Không phải đôi anh ta đi lúc trước. Đây là giày của đứa con trai trong gia đình 4 người. Có khả năng, nhưng tôi thấy không cao lắm. Có ai từng thấy đôi giày nào cùng Sashi này chưa? Ý cậu là căn biệt thự này có tận 3 người đàn ông sao? Sau một hồi im lặng, Phan Lập như sực nhớ ra điều gì. Anh ta nhặt đôi giày thể thao dưới đất lên, xoay người đi ra ngoài cửa. Mọi người cũng đi theo sau. Mọi người xem, dù kích cỡ hai đôi giày này như nhau, nhưng nhìn vào chi tiết, độ mòn của đế giày hoàn toàn khác biệt. Điều này có liên quan đến tư thế đi đứng. Nên tôi đoán là trong căn biệt thự này có 2 cô bé. Vậy tại sao tầng 2 chỉ có một phòng ngủ của con gái? Đây là thứ tôi tìm thấy trong phòng ngủ nhỏ. Rõ ràng người sống trong đó cũng là con gái. Nói vậy là cả 2 phòng ngủ trên lầu đều là của con gái sao? Mà một trong 2 người lại có thói quen khá giống nam giới. Vậy còn 2 cậu bé kia thì ở đâu? Không đúng, chẳng lẽ mấy cậu bé đó không phải là thành viên của gia đình này? Họ là những kẻ ngoại lai. Cho nên là có 2 người đàn ông đã đột nhập vào căn biệt thự này, sau đó xử lý toàn bộ bọn họ. Còn nhớ vệt nước để lại sau khi nữ quỷ đi qua không? Còn cả bồn tắm trong nhà vệ sinh tầng 1. Người phụ nữ bị bỏ lại bên trong. Con quỷ tóc dài đó rất có thể chính là bị nhấn vào bồn tắm cho đăng xuất. Còn về Tạ Vũ, sau khi sợ đến mức đăng xuất lại bị kéo đi tác động vật lý, đó cũng là sự trả thù của nữ quỷ. Điều này cũng có thể giải thích được tại sao nữ quỷ lại mang cho anh ta đôi giày mà những kẻ xâm nhập để lại. Mấy người họ phân tích, trong lúc này trời cũng đã sáng, nhân lúc ban ngày còn tương đối an toàn. Họ tiếp tục tìm kiếm biệt thự lần thứ 2. Rất nhanh họ đã phát hiện trong phòng ngủ chính, trên bức tường cạnh giường treo một khung ảnh gỗ. Bên trong là ảnh chụp gia đình 4 người. Nhưng điều kỳ lạ là mọi vị trí trên tấm ảnh đều vô cùng mờ mịt, khiến người ta không thể xác định được địa điểm chụp. Tiếp theo, mấy người đề nghị đi xem thử phía sau cánh cửa ở tầng 3.
Ngoài cửa sổ trời đã tối hẳn. Cứ ngỡ để đảm bảo an toàn, mọi người sẽ ngủ cùng một chỗ. Nhưng không ngờ Noãn tỷ lại không có ý đó. Thậm chí còn đuổi Phan Lập ra ngoài. Không sao đâu người anh em. Cậu có thể sang phòng chúng tôi. Không cần đâu, các người cứ ở phòng mình đi. Tôi xuống lầu đây. Nói xong Phan Lập liền đi xuống lầu. Còn tôi và Phi Tử thì quay về căn phòng trước đó. Đại ca, tối nay chúng ta không ở lại đây chứ? Dĩ nhiên là không. Lát nữa tôi sẽ sang phòng sách. Tôi cũng đi, 10 phút nữa lại trôi qua. Bên ngoài cửa sổ đã tối đen hoàn toàn. Tôi nhìn đồng hồ đeo tay, sau đó đứng dậy đi về phía phòng sách. Được rồi, đừng khóc nữa. Em chắc cũng nhận ra rồi. Thứ trong biệt thự này chỉ nhắm vào đàn ông. Đuổi Phan Lập đi rồi chúng ta sẽ an toàn. Vậy ba người còn lại chẳng phải rất nguy hiểm sao? Đừng nói mấy lời ngớ ngẩn đó. Ở đây bảo toàn được mạng sống là tốt lắm rồi. Làm gì còn tâm trí mà quản người khác. Hơn nữa ở đây, thứ cậu cần đề phòng không chỉ có lệ quỷ, mà còn cả những người bên cạnh nữa. Đúng vậy, đôi khi con người còn đáng sợ hơn cả lệ quỷ. Đại ca, anh nói xem chúng ta liệu có phải sắp đăng xuất rồi không? Lệ quỷ chắc sẽ không phát hiện ra chúng ta đâu nhỉ? Có lẽ vậy. Nhưng Phi Tử, ông cũng đừng bi quan quá. Biết đâu lại có chuyển biến thì sao? Ngay khi Phi Tử ngẩng đầu lên, định nói thêm điều gì đó, thì ngoài cửa bỗng nhiên truyền đến tiếng động. Đại ca, không lẽ anh đang đợi lệ quỷ ở đây đấy chứ? Đừng nói nữa, đứng đây đợi tôi. Tôi ra ngoài xem sao. Đợi em với. Em cũng đi cùng nữa. Ai đó? Là tôi. Cô đến làm gì? Tôi nghĩ Phan Lập gặp chuyện rồi. Sao cô biết? Để chúng tôi vào trong nói chuyện. Ở đây không an toàn. Vậy được rồi. Sau khi Noãn tỷ mở cửa, chị ta đứng bất động ngay sau đó. Ngay khoảnh khắc tôi định bước vào, cơ thể tôi bỗng khựng lại một nhịp. Chưa kịp để Phi Tử hỏi có chuyện gì, tôi đã nhanh chóng lùi lại hành lang, đồng thời ấn chặt vai Phi Tử, lôi cả cậu ta ra ngoài. Mau vào đi chứ, con lề mề gì vậy? À cái đó, tôi có một món đồ rất quan trọng, bị để quên trong phòng rồi. Đợi tôi quay lại lấy một lát. Nói xong, không đợi Noãn tỷ kịp phản ứng, tôi lôi Phi Tử, sải bước nhanh về phía bên kia hành lang. Ông phát hiện ra điều gì à? Noãn tỷ đó không bình thường. Không ổn ở chỗ nào? Ông không nhận ra sao? Chị ta đang đi một đôi dép lê. Căn biệt thự này nguy hiểm thế nào chúng ta đều biết. Lệ quỷ có thể truy sát bất cứ lúc nào. Sao chị ta có thể cởi giày ra để thay bằng một đôi dép lê bất tiện như thế chứ? Thêm, vậy ý anh là Noãn tỷ vừa rồi là do quỷ biến thành? Em là như vậy. Vậy chẳng lẽ Noãn tỷ thật và Trần Tiểu Manh đã? Được rồi, chúng ta xuống phòng khách xem thử đi, để tránh gây ra những hiểu lầm không đáng có. Lúc tôi và Phi Tử xuống cầu thang, không hề cố ý đi nhẹ bước chân. Nhưng khi tôi và Phi Tử xuống đến tầng dưới, chỉ còn lại đống củi đang cháy rực trong lò sưởi. Phan Lập đã biến mất. Ra đây đi, chúng tôi là người chứ không phải quỷ. Sao các anh lại xuống đây? Còn hai người kia đâu? Họ gặp chuyện rồi. Không đúng, theo như suy đoán trước đó, phụ nữ trong nhiệm vụ này đáng lẽ phải an toàn. Sao có thể xảy ra chuyện như vậy được? Sau khi mấy người ngồi xuống, tôi đã kể lại toàn bộ sự việc vừa rồi. Theo như lời anh nói, em là họ đã lành ít dữ nhiều rồi. Vì đêm nay quỷ đã xuất hiện, nên chúng ta chắc là đã an toàn rồi. Cứ nghỉ ngơi một lát đi, chắc cũng sắp sáng rồi. Mấy người quay lại ghế sofa ở đại sảnh, dần dần cũng buông lòng cảnh giác. Và cho đến khi họ mở mắt ra lần nữa, trời đã sáng hẳn. Người đâu rồi? Mọi người chia nhau đi tìm Noãn tỷ và cô gái kia, nhưng họ đã tìm khắp mọi ngóc ngách, vẫn không thấy bất kỳ dấu vết nào. Cứ như thể đã bốc hơi khỏi thời gian vậy. Liệu có khả năng này không? Hai người họ vẫn chưa đăng xuất mà đã thành công rời đi rồi. Ý anh là họ đã hoàn thành nhiệm vụ. Khả năng rất thấp, nhưng không loại trừ điều đó.
Được rồi, cứ coi như họ đã rời đi thành công đi. Chúng ta không còn nhiều thời gian nữa, thay vì ngồi đây chờ hẹo, chi bằng đi tìm thêm manh mối. Anh nói đúng. Chúng ta chia nhau ra tìm kiếm. Tôi lên tầng 2, tầng 1 giao cho các anh. Không lâu sau đó, tôi tìm thấy một sợi dây thừng ở góc cầu thang. Mà đầu kia của sợi dây lại nối lên tầng 2. Khi tôi và phì tử đi lên lầu, lại phát hiện ra vị trí của đầu dây bên kia, ngay tại nơi tôi và phì tử ẩn nấp tối qua. Sao thế? Một lát sau chúng tôi lần theo đầu kia của sợi dây, đi tới kho chứa củi. Đằng sau đống củi vốn có ở đó, lại xuất hiện một cánh cửa không biết từ đâu ra. Đống củi trước cửa đã bị ai đó dọn đi rồi. Tôi bước tới thử đẩy cánh cửa ra, nhưng chẳng có tác dụng gì. Sau đó tôi nhìn ra ngoài qua lớp kính trên cửa. Đây là phía sau biệt thự. Trên đất không có nhiều lá rụng, nhưng lại để lại vài vết bánh xe rõ rệt. Một chút thôi, là do chiếc xe khách lớn đó để lại. Nhưng xung quanh đây toàn là rừng rậm, làm gì có đường nào cho xe khách chạy vào chứ? Chuyện đó không còn quan trọng nữa. Quan trọng là đã rõ bọn họ rời đi bằng cách nào rồi. Nhưng nếu cánh cửa này không mở được, làm sao họ đi được? Là do thời gian. Thời gian, đúng rồi, là do thời gian chưa khớp. Chỉ vào khung giờ nhất định, chiếc xe đó mới xuất hiện. Cửa mới mở. 3 giờ 7 phút sáng, anh cũng nghĩ ra rồi à? Các người đang nói gì vậy? 3 giờ 7 phút gì cơ? Còn nhớ lúc Tạ Vũ đăng xuất không? Lúc đó tôi nhìn đồng hồ, thời gian hiển thị trên đó đúng lúc 3 giờ 7 phút. Nhưng ở thế giới này, chẳng phải thời gian không chính xác sao? Đúng là không chính xác, nhưng khi đến một thời điểm nhất định, nó lại trở nên vô cùng chuẩn xác. Sau khi nắm rõ tình hình, cả ba quay lại phòng khách. Phi Tử ngồi trên sofa suy ngẫm, còn Phan Lập thì nắm chặt chiếc đồng hồ bỏ túi, thỉnh thoảng lại liếc nhìn thời gian. Đến giờ rồi, chúng ta đi thôi. Các vị hành khách, đã để mọi người đợi lâu, giờ chúng ta khởi hành về nhà thôi. Về nhà, hai từ nghe êm tai làm sao? Phi Tử không kìm được muốn lên xe ngay lập tức. Nhưng ngay sau đó, một giọng nói chói tai đã cắt ngang. Lùi lại, tôi bảo các người lùi lại. Nhìn Phan Lập với vẻ mặt đầy dữ tợn, hai người đành lùi lại vài bước, nhường lối ở chỗ cửa xe. Đợi sau khi Phan Lập lên xe, Phi Tử mới định kéo tôi lên xe. Nhưng giây tiếp theo, anh ta lại thấy tôi đứng chôn chân tại chỗ, nhìn chăm chăm vào người dẫn đường bên ngoài. Hành khách, anh không muốn về nhà sao? Lỡ chuyến này là không về được đâu. Cho đến lúc này, Phan Lập người đã lên xe trước, cũng nhận ra tôi và Phi Tử không đi theo, quay đầu lại nhìn chúng tôi với ánh mắt kỳ quái. Không đúng, không đúng. Đây là một cái bẫy. Người dẫn đường cũng không phải người, là quỷ. Là anh. Tôi rất tò mò. Làm sao anh nhận ra đó là một cái bẫy? Tôi tìm thấy thứ này trong phòng ngủ chính. Nếu không nhầm thì là từ áo khoác của Noãn tỷ. Còn cả sa triệt ấn lưu lại trên bùn sau biệt thự. Nhưng duy nhất lại không có dấu chân các người, nên các người căn bản vẫn chưa rời khỏi biệt thự. Nhưng tôi rất tò mò, cánh cửa này anh làm thế nào mà mở được? Sau khi anh đi hôm qua, con quỷ đã xử lý Noãn tỷ, đã lén đưa xác của chị ấy đến đây. Tôi đã đi theo nó vào đây. Nghĩa là lúc tôi đến vào hôm qua, xác của Noãn tỷ vẫn còn ở trong phòng ngủ. Đúng vậy, ngay sau cánh cửa. Nếu anh tiến thêm vài bước nữa, con quỷ đó cũng sẽ tiễn anh đi rồi lôi đến đây. Giờ xác của Noãn tỷ đang ở đâu? Thập tự giá đại diện cho Chúa. Đảo Lập thập tự giá là biểu tượng của ma quỷ. Xem ra gia đình này là tín đồ của quỷ. Vậy nên, hung thủ thật sự chính là gia đình trong biệt thự. Còn hai người đàn ông kia, không phải anh vừa mới gặp hết rồi sao? Là gã tài xế xe khách đến đón chúng ta. Người mẹ dẫn theo đứa trẻ, nữ nhân viên bán vé ăn mặc như đàn ông, và cả cô gái trong cặp đôi đó nữa. Họ mới là một gia đình. Đúng vậy, và người đàn ông trong cặp đôi đó, cậu con trai lớn trong cặp mẹ con đó,
chính là nạn nhân bị gia đình này giam cầm và hành hạ. Còn anh biết sự thật từ khi nào? Sau khi con quỷ đó tiên noãn tỷ đi, những tấm ảnh chúng ta tìm thấy trên tường lúc trước bỗng nhiên trở nên rõ nét. Vừa nói, Trần Tiểu Manh lấy ra một tấm ảnh đưa cho tôi. Tôi nhìn vào tấm ảnh chụp chung 4 người. Bối cảnh chính là căn phòng hình cụ này. Phía góc tấm ảnh có 2 người đàn ông. Một nằm một ngồi, đều bị xích sắt khóa lại. Vì họ đang cúi đầu nên không nhìn rõ mặt, nhưng quần áo trên người họ giống hệt 2 người đàn ông trên xe khách. Vậy nên cấm kỵ lần này là ngụy trang. Bọn phản lập chính vì không nhìn thấu được sự ngụy trang nên mới bị xử lý. Đúng vậy, trong lúc mấy người vẫn còn đang suy nghĩ, vị trí cửa sắt bắt đầu phát ra ánh sáng nhạt. Toàn bộ không gian cũng bắt đầu rung chuyển. Cửa sắt mở rồi. Trần Tiểu Manh rõ ràng đã quen với việc cửa mở. Những cơn chấn động trong lúc Phi Tử còn đang vịn tường để khỏi ngã. Cô ấy đã chạy đến trước cửa sắt, biến mất vào làn sương mù mịt. Phi Tử cũng loạng choạng bước chân vào trong màn sương. Còn tôi, sau một cơn chóng mặt kỳ quái, cũng dần bước vào cánh cửa. Đợi khi tôi mở mắt lần nữa, mọi thứ xung quanh đều trở nên quen thuộc. Nhưng ngay khi tôi vừa định lơ là cảnh giác, một bàn tay lặng lẽ đặt lên vai tôi.